Xin chào các bạn. Hôm qua tôi mang cuộn cáp quang 4 ly đem ra trước sân nhà rồi cẩn thận cắt ra thành nhiều nan. Thời gian này gió bên ngoài trời không quá mạnh nên việc làm một chiếc diều 3 mét cánh mềm từ cáp quang 4 ly để thả có thể sẽ vẫn ổn. Ở đây tôi đã chọn ra 6 nan cáp quang 4 ly với những kích thước như bạn đang thấy. Và tất cả các nan đều đã được vẽ dấu ở ngay giữa tâm. Tiếp theo ta sẽ xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan đầu tiên. Tiếp tục xếp dấu tâm của nan thứ ba vào dấu tâm ở nan thứ 4. Rồi xếp chồng dấu tâm của hai nan này lên trên tâm ở hai nan trước đó và xếp tiếp dấu tâm của nan thứ 5 vào dấu tâm ở nan thứ 6. Ta cũng sẽ xếp dấu tâm của hai nan này lên trên tâm ở 4 nan trước. Đồng thời buộc thêm dây thành từng khoảng ngắn để tạo ra một thanh cánh trông cũng khá chắc chắn, rồi làm tương tự một thanh nữa giống như vậy và đã có được hai thanh cánh cho diều. Sau đó sử dụng một thanh tre dạng tròn với chiều dài 1m13. Và ở một đầu của thanh tre này sẽ có đường kính 14 ly và nhỏ dần về đầu còn lại khoảng 10 ly, dùng cho việc làm một thanh thẳng ở giữa. Tiếp theo tôi sẽ cẩn thận buộc điểm giữa tâm của hai thanh cánh vào thân ở thanh thẳng với những kích thước trông như vậy. Đồng thời xoay khung diều qua mặt trước, rồi từ phía ngoài của một bên đầu cánh ta sẽ khép hai thanh lại với nhau và buộc dây cố định chúng lại, rồi qua nửa cánh phía bên đối diện làm tương tự giống như thế để tạo ra một hình cánh. Và tiếp tục buộc một sợi dây nối liền từ hai đầu cánh vào đến thân ở thanh thẳng. Việc này sẽ giúp ta có thể kéo cong phần cánh ở hai bên phía ngoài lên. Để khi cánh cong lên như vậy, ta sẽ thấy từng bên nửa cánh diều có chiều dài 1m43. Và từng nửa bên cánh diều cũng cần được buộc thêm dây giằng ngang qua, giúp cho hai bên cánh được cân đối đều nhau. Đến đây thì phần cánh diều đã xong. Tuy nhiên chúng tôi lại muốn buộc thêm một số dây tạo thành từng khoảng ô ở cánh diều này để trông nó được thú vị hơn. Với phần đuôi tôi chỉ có được ở đây một thanh tre với chiều dài 1m40. Từ giữa tâm của thanh sẽ có dạng hình chữ nhật với mặt rộng hơn dày 1,2cm và mặt còn lại 8 ly. Rồi được vót từ dấu tâm này nhỏ tròn dần ra hai bên phía ngoài khoảng 7 ly. Ta sẽ xếp dấu tâm của thanh tre này vào đến gần phía cuối ở thanh thẳng rồi cố định lại bằng dây. Tuy nhiên một bên của thanh tre khá mỏng nên việc buộc theo cách này sẽ giúp thanh được chịu lực tốt hơn khi phải đỡ hai vòng đuôi lớn. Sau đó ta sẽ đo từ điểm vừa buộc tâm qua bên phải của thanh đuôi 33cm. Đồng thời dùng hai nan cáp quang 4 ly đã được ghép nối vào nhau như bạn đang thấy. Và nan cáp quang này sẽ có chiều dài 1m90. Rồi từ một đầu của nan tôi sẽ đo vào 8cm và tiếp tục đo từ dấu vừa vẽ vào tiếp 1m44. Sau đó xếp dấu 8cm của nan vào đến phía đầu ngoài ở bên phải của thanh đuôi và buộc dây cố định, rồi cẩn thận xếp dấu còn lại của nan cáp quang vào đến dấu đã vẽ trước đó ở thanh đuôi, dùng dây buộc thật chặt để tạo ra một vòng đuôi với đoạn cáp quang dư ra ở khoảng cách đuôi và cánh. Ta sẽ buộc nó vào bên phải ở thanh cánh dưới, rồi qua phía bên trái làm tương tự giống như vậy để ra được một kích thước như bạn đang thấy. Và đã xong được phần khung diều. Rồi cẩn thận may áo cho khung diều này. Ngoài trời gió chỉ ở mức 13 km/h, sẽ khá yếu so với diều 3 mét, nhưng chúng tôi vẫn rất háo hức muốn xem chiếc diều sẽ bay ra sao. Như bạn đang thấy, mặc dù gió yếu nhưng diều vẫn có thể bay lên được. Trên cao trông dáng diều Kinh Môn đang lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời nhìn rất đẹp mắt và cho ra một lực kéo dây khá mạnh, đủ để mang đến một trải nghiệm rất ấn tượng. Như thế chúng tôi lại có thêm một chiếc diều 3 mét được làm từ cáp quang 4 ly để thả, cũng rất thú vị.